Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với gia đình cá tráp. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video để nói về chủ đề câu dít. Hiện tại thì cũng chuẩn bị vào mùa cá cam với cá thu mấy bạn ơi, chuẩn bị vào mùa lạnh rồi. Thì mình thường làm video mình đăng nó rất là trễ. Tại vì mình không có nhiều thời gian á, thường là mình làm video rồi mình đem về nhà mình để đó, mình để ở trong thẻ nhớ á. Rồi mình lưu trữ lại, rồi khi nào có thời gian bắt đầu mình mới chỉnh sửa. Rồi mình đăng lên, chứ không phải là mình đi câu về rồi trong tuần đó hoặc là ngay cái bữa đó mình đăng lên liền là không có mấy bạn ơi. Đó. Do đó là thường mấy bạn sẽ thấy những cái video của mình nhiều khi nó chệch mùa á. Lâu lâu mình điều chỉnh mình đăng đúng mùa thì cũng có, nhưng mà hiếm lắm. Hiếm khi nào mà đăng đúng mùa lắm. Hiếm có khi nào mà mình làm video về mình đăng lên liền. Thường là nó trễ tầm khoảng nửa tháng hoặc tháng, có khi trễ mấy tháng, nửa năm, có video một năm sau mình mới đăng. Đó, nên mấy bạn coi video mà thấy lệch mùa thì cũng không có gì để đáng ngạc nhiên nha mấy bạn. Không phải là mình câu về mình đăng liền ha. Thì video hôm nay mình làm, mình sẽ nói về chủ đề câu dít. Đầu tiên là mình nói về cái loài cá mà ở Nhật nó gọi là Aomono. Aoi có nghĩa là màu xanh, còn mono là có nghĩa là cái vạch màu xanh đó. Những con cá mà từ ở trên bờ mình nhìn xuống biển á, thì thấy cái lưng nó màu xanh á, thì người ta gọi chung là Aomono. Trong đó nó có cả cá thu và cá cam á mấy bạn. Đó. Thì cá thu Nhật á, nó không phải là cá thu bình thường. Cái mình nó bong bong á, thì tên nó lúc mà còn nhỏ thì sẽ gọi là Sagoshi. Còn nó lớn lên một tí nữa thì người ta sẽ gọi nó là Sawara. Thì hôm nay mình sẽ làm cái video để nói về câu dít cá thu. Mình cũng mới đi câu dít đây thôi mấy bạn ơi, nên là mình cũng không có nhiều kinh nghiệm nữa. Hầu hết là mình coi ở trên YouTube á, hoặc là mình đi ra bãi câu rồi mình nhìn những cái người mà người ta câu dính cá, người ta dít cái tay như thế nào thì mình nhìn vào đó rồi mình làm theo ha. Thì mấy bạn đi câu thì nếu mà mấy bạn để ý những cái đó thì mấy bạn có thể là câu dính. Ngoài ra là cũng cần phải có kinh nghiệm nữa mấy bạn ơi. Mình nhìn người ta làm, nhiều khi á người ta xài cái máy nó lớn hơn mình, hoặc là cái máy nó nhỏ hơn mình, cái vòng tua nó cao hoặc nó thấp hơn mình, và người ta dít với cái tốc độ đó thì mình nhìn vào á thì mình cũng không có biết được ha. Thấy người ta dít chậm nhưng thực ra cái máy người ta vòng tua cao thì thực ra con mồi ở dưới nước nó đang đi di chuyển nhanh đó mấy bạn. Đó, do đó câu dít nó còn phải phụ thuộc vào cái độ to của cái máy ha, rồi phụ thuộc vào leader nữa. Nhưng mà nói chung á là đầu tiên á, để mà câu dít được cá thu mấy bạn, mình phải nắm được cái kỹ thuật dít căn bản á. Thì cá thu á, nó ăn dít nó khác cá cam mấy bạn ơi. Câu mồi lu rê thì nó cũng dính, nhưng mà cá thu thì nó ưa chuộng dít thôi. Cá cam á thì nó ưa chuộng dít mồi chậm mấy bạn, dít bước ngắn, dít mồi chậm, hoặc là dít bước dài mà dít chậm. Còn cá thu thì khác mấy bạn ơi. Cá thu á thì nó rất là ưa thích con mồi di chuyển nhanh. Đó, mấy bạn biết được cái đặc điểm đó của con cá thu là mấy bạn sẽ dít được dính đó. Thì mình từ cái ngày đầu mình đi câu dít cho tới khi mà mình dính được cá thu, nói chung là nó cũng mất khá nhiều thời gian mình mới biết được con cá thu nó ăn mồi dít như thế nào ha. Thì chỉ trong một lần tình cờ thôi mấy bạn, mình quăng con mồi ra rồi mình phát hiện là ở bên tay phải mình nó có một chiếc thuyền nó đang chạy đến rất là nhanh. Đó, thì mình sợ là cái cọng sợi dây câu của mình nó dính vào cái chân vịt á, nó sẽ bị đứt dây. Do đó là mình dùng hết sức bình sinh của mình quay con mồi, mình vừa quay mình vừa gặt cái đầu cần á. Nói chung là lúc đó hoảng hốt rồi, mình vừa quay mình vừa kéo cái đầu cần thì con cá thu ăn mấy bạn, kéo vô gần tới bờ ăn. Mà mình kéo cái tốc độ đó mình nói là nó nhanh đến cái mức mà mình không có nghĩ là con cá nó sẽ đớp được cái mồi luôn, mà nó lại ăn. Đó, do đó là có những cái chuyện mà tình cờ mình phát hiện ra, rồi từ đó nó trở thành cái kinh nghiệm câu của mình. Thì mình muốn chia sẻ lại cho các bạn biết là như vậy. Thì mấy bạn đi dít cá thu á, thì điều đầu tiên mấy bạn phải biết là con cá thu nó ăn mồi dít nhanh, dít tốc độ nhanh, không ăn dít tốc độ chậm. Dít tốc độ chậm là để dành dít cá cam. Từ cái ngày mà tình cờ mình phát hiện ra đó mấy bạn, thì mình đi câu mình áp dụng y chang nha mấy bạn. Và y chang như rằng nếu mà cá vào thì mấy bạn dít nhanh sẽ dính cá thu nha. Cá cam thì hên xui, còn cá thu á, chỗ nào mà có cá thu dít nhanh là sẽ dính, dít chậm chậm ăn hên xui. Lúc trước mình cũng có đi câu với những người mà người ta câu dính cá thu nhiều mấy bạn. Thì người ta dít á, mình hỏi dít làm sao thì người ta nói nè, nhìn người ta dít nè, rồi coi. Đó, thì mình để ý người ta dít cũng bình thường, cũng chậm chậm. Nói chung là cái lúc mình nhìn thì người ta dít vậy, còn lúc mình không nhìn người ta dít sao mình đâu biết đâu. Nói chung là đi câu thì có nhiều người chia sẻ kinh nghiệm thực tình, mà có nhiều người ta chia sẻ không có thật đó mấy bạn. Do đó là chỉ có còn cách là tự mình tìm hiểu, rồi người ta chỉ mình thì mình học, rồi mình về mình làm thử y chang vậy có dính không, thì thực sự không dính. Chỉ có một bí mật duy nhất mình muốn chia sẻ với các bạn là con cá thu nó thích mồi dít nhanh. Thì cái combo hôm nay mình dùng này mấy bạn là cái cần Shimano Nessa XR. Cái cần này nó rất là nhẹ mấy bạn, và độ cứng của nó là MH, nó cũng không quá mềm ha. Rồi máy mình bây giờ mình chỉ xài một cái máy duy nhất này thôi ha.
Máy Shimano Swing Power 4000. Đời này đời cũ rồi, không phải đời mới ha. Nói chung là máy nó chạy cũng rất mượt và êm, do đó là mình cũng thích cái máy này ha. Máy 4000 ha. Mình hay câu máy 4000 chứ mình ít khi nào câu máy 5000. Máy 5000 nó nặng lắm, mình dít một chút mỏi tay. Và mồi thì mình sử dụng mồi này ha mấy bạn. Đây, mồi này đúng mồi dít luôn nè. Mồi như vậy. Đó, cái bụng nó màu trắng nè, cái lưng nó màu hồng hồng. Nó dài ha. Con này dài tầm khoảng 6 mấy 70 mm đó mấy bạn. Ha, nó có một lưỡi trên và một lưỡi dưới, có một cái lá inox ở dưới ha. Đó. Thường mình dít cá thu thì hay chọn mấy con mồi nó có màu hồng hồng trắng trắng đâu vậy nè. Dít nó cũng tương đối nhạy mấy bạn. Thì mồi này nó nặng là 42g ha. Ngay đây nó có ghi nè, 42 nè. Đó. Thì dít cái cần này nó chịu tải được từ đến 50g, nên mình dít con nồi này 42g nó cũng tương đối hợp lý ha. Nó cũng không phải gọi là quá tải cái cần. Đó. Thì câu cá thu mấy bạn dít từ tầm khoảng 30g cho tới 40g là hợp lý nha mấy bạn. To quá mình dít nó không có hiệu quả. Mình câu cần thì độ cứng nó từ tầm khoảng M cho tới MH thôi ha. Câu cứng quá tới cần H thì dít nó cũng khó ha. ML đầu nó cũng mềm quá, mình dít nó cũng không hiệu quả ha. Nếu mà câu mồi tầm 30-40g thì dít cần M hoặc là MH ha. Đó. Thì dít nó có hai cách dít là dít bước dài và dít bước ngắn nha mấy bạn. Thì đầu tiên mình sẽ nói về dít bước ngắn trước cho mấy bạn ha. Ném ra thôi. Ném mồi ra ha. Dít thì đa số là người ta sẽ chọn là cho mồi chìm tới đáy ha mấy bạn. Mồi chìm tới đáy bắt đầu mới dít lên ha. Thì dít bước ngắn với dít bước dài khác nhau ha. Dít bước ngắn á thì mình cứ quay vòng dài, quay vòng vậy ha. Lúc mà cái tay quay mình nó đặt ở cái vị trí này nè mấy bạn, thì mình giật cái đọt cần cái, quay về cái giật đọt cần cái, quay về giật cái, quay về giật cái ha. Đó, thì cái đó người ta sẽ gọi là dít bước ngắn ha. Còn dít bước dài thì mình sẽ quay rồi mình giật, quay rồi giật, quay rồi giật. Đó. Rồi từ từ là mình như vậy, mình biết được như vậy á, là mình sẽ đẩy cao cái tốc độ của cái việc dít của mình lên ha. Nói chung là dít cá cam thì mình sẽ dít như vậy, 1 2 3 4 5 6, cái mình ngừng chút ha. Mình ngừng cho mồi chìm xuống cái vị trí cũ thì mình lại 1 2 3 4 5 6. Đó. Khi mình quay vậy lâu lâu mình giật cho nó một cái vậy, quay lâu lâu giật hai cái như vậy. Ha. Đó là dít cá cam. Còn dít cá thu á, giống như mình nói hồi nãy á, là con cá thu nó ưa chuộng tốc độ cao ha. Do đó là mình sẽ sử dụng dít bước ngắn và dít tốc độ cao ha mấy bạn. Dít bước ngắn ha. Và dít tốc độ cao là có nghĩa là mình quay máy một cái là mình giật một cái, quay máy một cái là mình giật một cái. Đó, nhưng mà mình quay tốc độ cho cao lên ha. Bây giờ mình sẽ quay cho mấy bạn coi ha. Giật về nè ha. Đó, quay như vậy á. Quay cái giật cái, quay cái giật cái. Đó, quay chậm lại, quay cái giật cái, quay cái giật cái, nhưng mà mình đẩy nhanh cái tốc độ lên ha. Mình làm vậy. Đó. Đó, con cá thu thì nó sẽ ăn cái mồi dít nhanh như vậy ha mấy bạn. Giật về, giật nhanh vậy. Đó. Nếu mà có cá là dính ngay mấy bạn. Nhiều khi mấy bạn quăng ra là mấy bạn làm một phát màu là dính liền luôn á. Còn không có cá thì nó cũng hơi khó ăn ha. Mình làm lại cho lần nữa cho mấy bạn coi ha. Quăng ra nè. Rồi, để cho mồi chìm tới đáy ha. Sóng nó bổ hơi to, không biết mấy bạn có nghe rõ mình nói gì không ha. Sóng đánh cũng tương đối mạnh á. Đó, mình giục ra mồi chìm tới đáy rồi ha. Thì ban đầu có thể là mình quay cái mình giật nhẹ thôi ha. Mình thử hàng thôi. Đó, mình quay về để mình tạo sự chú ý cho con cá ha. Quay nhẹ nhẹ cho chú ý cho con cá. Thường á, mình dít, lúc mà mình dít á, con cá không phải là nó không đi theo mồi các bạn. Nó sẽ đi theo mồi, mình dít xấu, dít đẹp, dít nhanh, dít chậm gì con cá nó cũng sẽ đi theo mồi. Nhưng mà mình dít không có đúng cái nhịp độ, không có đúng cái tần số của nó, không có đúng cái tần số của nó thích á, là nó không có đớp mồi ha. Mấy bạn câu nhiều khi mấy bạn để ý, mấy bạn kéo mồi vô tới bờ thì cá nó vẫn đuổi theo, nhưng mà nó không ăn, tại vì mình dít không có đúng ngay cái sở thích của nó ha. Do đó là giục ra ngoài xong rồi mình giật về nhẹ nhẹ ha, rồi mình gây sự chú ý cho anh tập trung lại ha. Rồi bắt đầu mình sẽ đẩy nhanh tốc độ lên, quay giật, rồi bắt đầu quay giật như nè. Giật rồi mày cảm giác giống như muốn cháy cái tay mình vậy luôn á. Cái cơ bắp mình á, nó vận động giống như là muốn cháy luôn á. Đó. Thì phải đạt được cái tốc độ đó thì mới dính được cá thu ha. Đó. Giật. Quay giật như nè. Đó là dính liền. Rồi thì ngoài cái kỹ thuật dít căn bản mấy bạn phải biết như vậy á,
thì mấy bạn còn phải biết thêm nữa là cái địa điểm mình câu cá có cá nha mấy bạn, chứ không phải là mấy bạn đi câu chỗ nào nó cũng có cá thu, chỗ nào cũng có cá cam, chỗ nào cũng có cá tráp, là cái chuyện đó là không có thể xảy ra nha mấy bạn. Thì cái người câu mà lâu năm người ta có kinh nghiệm, người ta câu giỏi hơn mình á, là do người ta biết được cái vị trí nào nó có cá ha, chứ không phải là ở trước nhà mấy bạn có biển, do đó là ngày nào mấy bạn cũng đi ra biển đó mấy bạn câu, mà cái chỗ mấy bạn không có cá thu mà mấy bạn cứ ngồi ở đó câu ngày này qua ngày khác, rồi mấy bạn nói là tại sao chỗ em làm y như anh mà nó cũng móm ha, anh chỉ gì em làm đó là nó cũng móm. Có nhiều bạn coi video mình câu cá tráp cũng nói vậy đó. Thì mấy bạn phải biết được cái chỗ nào nó có cá, rồi mấy bạn sử dụng đúng cái kỹ thuật đó mấy bạn câu nó mới dính đó. Thì cái người có kinh nghiệm hay không là người ta biết được cái bãi nào có cá đó mấy bạn. Cái đó là cái vấn đề mấu chốt quan trọng ha. Mình phải sử dụng tất cả những cái mối quan hệ xã hội của mình hoặc là ở trên mạng á ha, trong các nhóm hội câu cá, là để mình biết được cái chỗ nào có cá, rồi từ đó mình mới áp dụng được cái bài mồi hoặc là cái kỹ thuật câu cho nó phù hợp vào cái chỗ câu đó, chứ không phải là cái chỗ nào nó cũng có một loại cá. Thấy người ta câu cá thu, mình cũng đi ra biển nhà mình câu cá thu, mà trong khi đó chỗ mình không có cá thu thì mình móm trọc đầu là chuyện bình thường đó. Thì cái đó mình chia sẻ cho mấy bạn biết là như vậy ha. Ngoài biết cái kỹ thuật câu thì còn phải biết được cái bãi câu cá ha, bãi nào có những loại cá nào, mùa nào nó di chuyển đi đâu đó. Thì những cái đó thì mấy bạn phải đi câu thiệt là nhiều, chứ tự nhiên có nhiều người ta đi tìm kiếm gần chết rồi người ta biết được cái bãi câu, rồi mấy bạn hỏi người ta đâu có chỉ, đúng không? Người ta làm gì chỉ. Đó là chuyện bình thường trong xã hội, giống như mấy bạn đã bỏ công sức ra, mấy bạn làm một cái việc gì rất là vất vả, mấy bạn đạt được cái thành quả, là tự nhiên người khác lại kêu bây giờ cho tôi cái thành quả đó đi đó, thì cảm giác mình sẽ thế nào. Do đó con người thì hầu hết là người ta có cái xu hướng á, xu hướng gọi là xu hướng ích kỷ đó. Kể cả mình cũng vậy ha, mình bỏ ra nhiều công sức mình làm một cái gì đó mà tự nhiên ai lại xin mình đó, mình cảm thấy nó cũng hụt hẫng á ha. Nên là, nhưng mà nói chung là địa điểm đi câu thì mình không có giấu ai hết á đó. Bạn nào hỏi thì mình chỉ, nhưng mà đa số là có những cái địa điểm là không cấm vào, mấy bạn không có vào được, do đó là mình không thể nào mà mình đăng công khai ở trên mạng đâu được hết ha. Nên là bạn nào muốn hỏi địa chỉ địa điểm câu đâu thì cứ nhắn tin trực tiếp. Rồi quay lại với chủ đề dích đó, thì khi mà đi câu dích cá thu mấy bạn nên đi vào lúc sáng sớm á mấy bạn, lúc mặt trời nó gần mọc lên á, tầm khoảng 5 giờ 5 giờ rưỡi á, thì mấy bạn bắt đầu câu từ lúc đó ha. Tại vì cá thu nó ăn rất là sớm ha, tầm khoảng 6 giờ rưỡi mà không có thấy cá ăn là hôm đó là biết mớm rồi nha mấy bạn. Cao lắm là 7 giờ mà không có cá cắn là mớm chắc rồi, không có chạy đường nào hết. Thì hiện tại mình đang sử dụng kỹ thuật dích bước dài nha mấy bạn, là quay 2 cái rồi giật 1 cái á. Khi đi câu mấy bạn nên xen kẽ giữa dích bước ngắn với lại dích bước dài, sau đó là dích tốc độ chậm và dích tốc độ nhanh. Thì mấy bạn xen kẽ như vậy ha. Mình thấy câu kiểu này không dính thì mình đổi kiểu khác liền nha mấy bạn, chứ đừng có câu hoài một kiểu là mớm hoài luôn á. Rồi mấy bạn tập trung vô cái đoạn này ha. Đoạn này mình sẽ sử dụng kỹ thuật dích bước ngắn và mình dích tốc độ cao ha. Mình quay video về rồi mình hay xem lại lắm mấy bạn, cho nên mình biết là cái đoạn nào mình sử dụng cái tốc độ như thế nào cá ăn, cho nên là lần sau mình cứ sử dụng y chang vậy ha. Nếu được thì mấy bạn nên sắm một cái máy quay ha, để mấy bạn làm như mình thì mấy bạn sẽ biết. Rồi thêm cái nữa là cái máy mình đang câu là máy 4.000 nha mấy bạn, cối nhỏ. Nhưng mấy bạn nào câu cái cối to hơn tí thì mấy bạn nên quay chậm thôi chứ đừng quay nhanh như mình ha. Chắc chắn là có nhiều bạn khi mà lần đầu tiên xem video của mình thì mấy bạn nói là sao câu quay nhanh như vậy, làm sao mà cá nó đớp kịp ha. Thì cái đặc điểm của cá thu là nó thích cái mồi nhanh như vậy mấy bạn. Mấy bạn không tin mấy bạn cứ làm thử y chang mình vậy đó. Cá thu thì nó yếu lắm mấy bạn ơi, nó kéo tầm này thôi chứ nó không có kéo mạnh như cá cam ha. Đó mấy bạn, thực ra là dích nó chỉ có vậy thôi mấy bạn. Rồi mình câu nhiều rồi mình có kinh nghiệm, bắt đầu mình sẽ biến tấu cái nhịp dích. Có khi mình giật nhanh mấy cái rồi bắt đầu là mình để giật chậm lại. Đó, tùy theo cảm giác của mấy mình thôi. Mình câu cạn quá cá không ăn á thì mấy bạn câu sâu xuống. Đó, giật nhanh giật chậm câu sâu. Nhiều khi mấy bạn không dích cũng được, mấy bạn chỉ quay máy, đơn thuần chỉ quay máy thôi ha. Có nhiều lúc cá cam ăn sảng lắm, hoặc là cá thu nó ăn sảng lắm, mình quay máy nó cũng ăn nữa. Đó, nói chung là phải có cá, đầu tiên là phải có cá ha, tìm được chỗ có cá là bắt đầu mấy bạn áp dụng đúng cái bài dích thì nó mới dính nha mấy bạn. Đó, chứ mình mà để mình làm được những cái video câu mà dính cá như vậy thì mình cũng tốn nhiều thời gian lắm. Có khi là mình đi 10 bữa mà nó móm hết 7 bữa, có 3 bữa câu dính cá cũng có bữa mình đi 10 bữa dính đủ 10 bữa luôn á. Đó, đúng giữa mùa thì dính đủ 10 bữa luôn, câu ngày nào cũng có cá về chất đầy tủ lạnh luôn, chứ không phải là đi câu lúc nào cũng có cá.
Nên là mấy bạn phải chuẩn bị tinh thần ha, phải kiên trì, nói chung là phải có đam mê mới theo đuổi cái này được ha mấy bạn. Rồi video hôm nay mình muốn chia sẻ cho mấy bạn cái cách dít cá thu như vậy thôi ha. Mong là nó giúp ích được cho các bạn ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video nha. Nếu thấy video hay các bạn nhớ bấm like, đăng ký kênh và để lại bình luận nha, giúp mình nha. Rồi, bye bye các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video kế tiếp.